Thực tế về một thành phố dần chìm trong nước không chỉ đáng báo động ở thủ đô của Thái Lan. Có 80% diện tích bao phủ bởi nước, thế nên cả khu vực ASEAN thường xuyên phải đối mặt với các thảm họa liên quan đến nước như lũ lụt, lốc xoáy và bão. Những thảm họa thiên tai này ngày càng gia tăng do biến đổi khí hậu. Mới đây, các chuyên gia về khí hậu đã cảnh báo về nguy cơ nhiều vùng đất và một loạt đô thị trong khu vực sẽ bị nhấn chìm trong nước vào năm 2050. Từ xưa đến nay, bão và lũ là hai trong số những thảm họa xảy ra thường xuyên nhất ở khu vực Đông Nam Á. Sự gia tăng về số lượng cũng như cường độ các trận lũ lụt ở các khu vực ven biển tác động trực tiếp đến sự gia tăng mực nước biển. Và nguy cơ này đang ngày một rõ ở các quốc gia ASEAN như Indonesia, Thái Lan, Philippines hay cả Việt Nam. Thủ đô Jakarta của Indonesia đang là một trong những đô thị chìm nhanh nhất trên thế giới. Mỗi năm, thành phố này bị chìm từ 1 đến 15 cm. Nếu điều này không được kiểm soát, Jakarta có thể bị ngập hoàn toàn vào năm 2050, theo cảnh báo của các nhà khoa học. Hơn 40% khu vực phía Bắc Jakarta đang bị ngập trong nước, như gánh nặng phát triển các tòa nhà mới, cảng biển, các khu công nghiệp và cơ sở hạ tầng cho giao thông, cũng như việc khai thác nguồn nước ngầm không được kiểm soát, khiến việc sụt lún diễn ra nhanh hơn. Hiện tại, vấn đề của Jakarta càng trở nên trầm trọng. Các trận lũ lụt xảy ra thường xuyên hơn do biến đổi khí hậu. Điều này đang đặt ra thách thức với bất kỳ công trình xây dựng nào của thành phố để thích ứng với biến đổi khí hậu đang ngày càng trở nên phức tạp hơn. Trong khi đó, Bangkok của Thái Lan được xây dựng trên vùng đầm lầy với cao độ chỉ khoảng 1,5 mét so với mực nước biển. Ước tính 40% thành phố Bangkok sẽ chìm trong nước vào năm 2030 nếu không có kế hoạch nào được thực hiện để ngăn chặn việc sụt lún đất. Một nghiên cứu khác mới đây cho rằng khoảng 10% dân số Thái Lan đang sống trên các khu vực có nguy cơ bị ngập lụt vào năm 2050. Con số này đã tăng mạnh so với ước tính trước đó là 1%. Manila, thủ đô của Philippines, cũng trong tình trạng tương tự, chìm xuống với tốc độ 10 cm mỗi năm, đa phần là do sử dụng mạch nước ngầm ồ ạt. Hàng năm chúng tôi đều phải nâng sàn nhà lên do nước dâng lên. Giờ đây đầu tôi đã gần chạm tới trần nhà rồi. Theo kịch bản tệ nhất, Manila có thể đối mặt với 2 mét chiều dâng vào năm 2100 nếu hiệu ứng nhà kính vẫn chưa được kiểm soát. Điều này ảnh hưởng đến 62% dân số Philippines, những người cư ngụ ở vùng đất thấp ven biển. Việt Nam cũng nằm trong danh sách các nước có nguy cơ sụt lún cao. Đáng lo ngại là theo nghiên cứu mới nhất của tổ chức Climate Center có trụ sở tại Mỹ, thành phố Hồ Chí Minh có thể sẽ bị nước biển nhấn chìm vào năm 2050 nếu không có những giải pháp ứng phó kịp thời. Chúng ta cần phải nhanh chóng hành động nhằm ứng phó với biến đổi khí hậu, bởi không chỉ bảo vệ cuộc sống của chúng ta hiện nay, mà còn bảo vệ cuộc sống cho con cháu chúng ta sau này. Theo các chuyên gia, chính phủ các nước trước mắt nên ngay lập tức nâng cấp hệ thống thoát nước, siết chặt quy định về xây dựng, khoanh vùng khu vực có nguy cơ bị ngập lụt cao, nhằm tránh nguy cơ mất các đô thị trong tương lai.